Chào mừng bạn đến với căn phòng của Tori, nơi mà không khí dường như đang âm mưu ám sát lá phổi của chúng ta bằng những hạt bụi tàng hình siêu nhỏ bé li ti nhé. Để đối phó thì anh chàng đã sắm ngay một chiếc máy lọc không khí xịn sò. Bạn có bao giờ thắc mắc về con số 99,97% in trình hình trên vỏ hộp không nhỉ, hay đó chỉ là chiêu trò marketing của các hãng sản xuất? Hãy cùng Nhộng Tito giải mã bí ẩn đằng sau con số đầy quyền năng này. Thực tế thì màng lọc HEPA không phải là một tấm lưới đơn giản đâu, nó giống như một mê cung ma trận làm từ các sợi thủy tinh siêu mảnh xếp chồng chéo lên nhau. Những hạt bụi mịn cứng đầu khi bay vào đây sẽ bị bắt giữ lại vĩnh viễn không lối thoát. Mọi người thường nghĩ màng lọc hoạt động giống cái dây bột, nhưng thực tế nó xịn hơn nhiều lần cơ nhé bạn ơi. Nó sử dụng 3 cơ chế vật lý siêu đặc, bao gồm va chạm trực tiếp hay là đánh chặn và khuếch tán để tóm gọn mọi kẻ thù tí hon. Những sợi thủy tinh này mỏng hơn cả sợi tóc của bạn gấp hàng trăm lần, được sắp xếp ngẫu nhiên hoàn toàn không theo quy luật nào cả. Chính sự lộn xộn này lại tạo ra một hàng rào bảo vệ cực kỳ vững chắc, khiến cho lũ bụi mịn phải đầu hàng. Đầu tiên là cơ chế đánh chặn dành cho những hạt bụi có kích thước vừa phải khi bay lướt qua sợi thủy tinh. Chỉ cần chúng chạm nhẹ vào cạnh của sợi thôi là lực vạn vật hấp dẫn sẽ giữ chúng dính chặt lại đó luôn, giống như bạn dính bẫy dính chuột. Hãy tưởng tượng Nhộng Tito của chúng ta đang cố gắng chạy trốn nhưng lại vô tình quẹt vai vào một bức tường dính bết. Thế là xong đời phim luôn nhé, Tito bị dính cứng ngắc và không thể nào thoát ra được dù có cố gắng vùng vẫy đến mức độ nào đi nữa. Tiếp theo là cơ chế va chạm trực tiếp dành cho những hạt bụi to xác và nặng nề không kịp rẽ hướng. Chúng lao thẳng vào sợi thủy tinh với tốc độ bàn thờ và bị găm chặt tại chỗ do quán tính quá lớn, không thể nào thay đổi quỹ đạo bay của mình. Nó giống như việc bạn đang mải mê nhìn điện thoại mà đi bộ thẳng vào cột điện vậy đó, một cú va chạm đau điếng người luôn. Hạt bụi quá nặng để né tránh nên đành chấp nhận số phận bị màng lọc HEPA tóm gọn và giữ lại bên trong lõi của nó. Cuối cùng là cơ chế khuếch tán dành cho những hạt bụi siêu nhỏ bé vốn dĩ bay nhảy rất lăng quang. Vì chúng quá nhẹ nên bị các phân tử không khí xô đẩy liên tục tạo ra chuyển động rích rắc hỗn loạn, khiến chúng sớm muộn cũng va vào sợi thủy tinh. Trong khoa học người ta gọi đây là chuyển động Brown đấy các bạn ạ. Nghe thì có vẻ cao siêu nhưng thực ra rất dễ hiểu thôi. Nó giống như việc bạn đang đi trong một đám đông hỗn loạn và liên tục bị người khác xô đẩy cho đến khi ngã vào tường. Vậy tại sao lại là con số 0,3 micron mà không phải là một con số nào khác nhỏ hơn nhỉ? Đây chính là điểm yếu nhất của màng lọc, nơi mà các hạt bụi có kích thước này khó bị bắt nhất vì chúng không đủ to để va chạm cũng không đủ nhỏ để khuếch tán. Kích thước này được gọi là kích thước hạt khó lọc nhất, hay viết tắt là MPPS đó nha. Nếu màng lọc có thể ngăn chặn được 99,97% những hạt khó trị nhất này thì những hạt nhỏ hơn nữa sẽ còn bị tóm dễ dàng hơn. Bí mật tiếp theo nằm ở lực tĩnh điện được nạp vào các sợi thủy tinh trong quá trình sản xuất màng lọc HEPA. Nó giống như một nam châm cực mạnh luôn sẵn sàng hút tất cả những hạt bụi bay ngang qua dù chúng có cố tình né tránh các sợi thủy tinh đến đâu. Bạn hãy nhớ lại trò chơi xoa thước nhựa vào tóc để hút những mẩu giấy nhỏ khi còn đi học nhé. Màng lọc HEPA cũng hoạt động tương tự như vậy đấy, nó tạo ra một cái bẫy vô hình bằng điện trường để không một hạt bụi nào có thể lọt lưới được đâu. Nhưng đây mới là phần quan trọng nhất mà rất nhiều người dùng máy lọc không khí đang mắc phải sai lầm cực kỳ nghiêm trọng. Đó chính là việc mang màng lọc HEPA đi giặt bằng nước với hy vọng sẽ làm cho nó sạch như mới sau một thời gian dài sử dụng. Nhìn kìa, anh chàng Tori của chúng ta đang định làm một việc cực kỳ dại dột mà không hề hay biết hậu quả của nó đâu nhé. Tito đang cố gắng ngăn cản hết sức bình sinh nhưng có vẻ như sự nhiệt tình của Tori đã lấn át tất cả mọi thứ rồi. Khi nước chạm vào màng lọc HEPA, nó sẽ ngay lập tức phá hủy cấu trúc tinh vi của các sợi thủy tinh siêu mảnh kia đấy. Nước làm cho các sợi vốn dĩ đang tơi xốp và lộn xộn bỗng chốc bị bết dính lại với nhau thành từng mảng đặc quánh như bùn vậy. Nghiêm trọng hơn nữa là nước sẽ triệt tiêu hoàn toàn lực tĩnh điện quý giá mà nhà sản xuất đã dày công nạp vào màng lọc. Không còn tĩnh điện, màng lọc HEPA giờ đây chẳng khác nào một chiếc dây bột bình thường với những lỗ hổng khổng lồ cho bụi chui qua. Bạn nghĩ rằng mình đang làm sạch nó nhưng thực chất là đang tự tay phá hủy tấm khiên bảo vệ sức khỏe của cả gia đình mình đấy. Những hạt bụi mịn PM2,5 giờ đây có thể thoải mái dạo chơi xuyên qua màng lọc và đi thẳng vào phổi. Chưa dừng lại ở đó đâu nhé, màng lọc HEPA làm bằng sợi thủy tinh và giấy tổng hợp rất khó để sấy khô hoàn toàn sau khi bị thấm nước. Đây chính là môi trường lý tưởng để đám nấm mốc và vi khuẩn bắt đầu sinh sôi nảy nở rầm rộ bên trong. Vài ngày sau khi bạn lắp màng lọc ẩm vào máy, bạn sẽ ngửi thấy một mùi hôi cực kỳ khó chịu, giống như mùi rẻ lau nhà bị bỏ quên lâu ngày vậy. Đó chính là mùi của hàng tỷ bào tử nấm mốc đang được máy thổi trực tiếp vào không gian sống. Nhộng Tito tội nghiệp của chúng ta thậm chí còn bị ngất xỉu vì cái mùi kinh khủng này đấy các bạn ơi, thật là một thảm họa không khí ngay trong chính ngôi nhà mình. Thay vì làm sạch không khí trước máy, giờ đây lại trở thành một máy phát tán mầm bệnh. Vậy thì làm thế nào để vệ sinh màng lọc HEPA một cách an toàn và hiệu quả nhất đây hả Tito? Câu trả lời chính là sử dụng một chiếc máy hút bụi cầm tay với đầu hút bàn chải mềm để nhẹ nhàng lấy đi lớp bụi bẩn bám trên bề mặt ngoài thôi. Bạn tuyệt đối không được dùng máy nén khí thổi mạnh hoặc dùng bàn chải cứng chà sát quá tay nhé, vì điều đó cũng sẽ làm rách các sợi thủy tinh mỏng manh.
Hãy nâng niu màng lọc HEPA như nâng niu người yêu của mình, vậy thì nó mới bền lâu được. Cuối cùng thì dù bạn có chăm sóc kỹ đến đâu thì màng lọc HEPA cũng sẽ đến lúc cần phải được thay thế hoàn toàn sau 6 đến 12 tháng sử dụng. Đừng tiếc tiền thay lõi lọc mới vì đó chính là khoản đầu tư rẻ nhất cho sức khỏe của bạn đấy. Hầu hết các máy lọc khí hiện đại đều có đèn cảnh báo khi màng lọc đã quá bẩn nên bạn chỉ cần để ý một chút thôi là được rồi nhé. Đừng đợi đến khi máy kêu gào hay bốc mùi thì mới chịu đi thay, thì lúc đó đã quá muộn màng rồi. Giờ thì hãy nhìn xem Torii của chúng ta đang tận hưởng bầu không khí trong lành tuyệt đối như đang ở giữa rừng thông Đà Lạt vậy đó các bạn ạ. Không còn hắt hơi, không còn sổ mũi và tinh thần thì sảng khoái hơn bao giờ hết nhờ chiếc máy lọc khí. Vậy là bạn đã hiểu ý nghĩa thực sự của con số 99,97% và tầm quan trọng của việc bảo vệ màng lọc rồi đúng không? Hãy là một người tiêu dùng thông thái để bảo vệ sức khỏe cho chính mình và những người thân yêu nhé. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Kén Tri Thức để không bỏ lỡ những bí mật khoa học thú vị và cực kỳ hữu ích trong cuộc sống hàng ngày nhé. Nhộng Tito và Torii xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của chúng mình.